기다리던 마지막 시간입니다. Đây là giờ học cuối cùng của tuần này mà mọi người đã mong đợi. Amen. 요한 사도까지 가보도록 하겠습니다. Chúng ta sẽ học hết phần còn lại, những cái phần còn lại cho đến Khải Huyền. 지난 시간에 히브리서 10장까지 했죠. Hồi sáng là mình ngừng ở Hebrew đoạn 10. 히브리서의 주제는 예수는 대제사장이시다라고 했습니다. Chủ đề của sách Hebrew đó là Giêsu là thầy tế lễ thượng phẩm. 그래서 구약의 제사 제도를 언급하면서 예수님께서 단번에 영원한 제물이 되셨다라고 Và 했습니다. chúng ta đã nhấn mạnh cái việc đó là thay cho cái của lễ trong thời cũ thì Chúa Giêsu đã trở thành cái của đã hy sinh một lần duy nhất đủ cả cho chúng ta. 그러므로 우리는 이 예수를 바라보자라는 거예요. Nên là chúng ta hãy trông đợi, hãy nhìn về Chúa Giêsu này. Đóng cửa sổ luôn không? 11장은 히브리서 11장은 믿음의 조상들을 기록한 믿음장입니다. Dạ. Theo đó là 11 thì quá nổi tiếng. Đây là cái chương nói về đức tin, nói về đức tin về những cái tổ phụ. 여러분 믿음이라는 건 눈에 보이지 않는 걸 믿는 거잖아요. Mọi người biết là đức tin đó là mình không thấy cái đó mà mình tin nó có cái đó, nó là đức tin. 이 로마 시대 때 교회에 대한 핍박이 극에 달했을 때 이 고난을 견디고 있는 그들에게 해주는 위로의 말입니다. Thì mọi người cứ hiểu là Hebrew đoạn 11 này là tác giả Hebrew viết là để đem đến cái sự an ủi cho những người tín đồ mà đang trong cái sự bắt bớ rất là dữ dội của hoàng đế Nero. 믿음의 조상들을 이야기하면서 어떻게 현재의 고난을 받아들이고 또 미래를 바라볼 것인가 그걸 이야기하고 있습니다. Tác giả liệt kê ra một loạt những người gọi là tổ phụ đức tin để hướng dẫn cho những tín đồ đang trong sự bắt bớ biết là họ nên giữ gìn đức tin của họ như thế nào và hướng về phía trước. 아브라함, 사라, 모세 이야기 이런 많은 사람들의 이야기를 하는 건 믿음의 역사를 이야기하는 겁니다. Khi mà họ ông liệt kê là Abraham, Sarah, Môi-se hàng loạt người như vậy thì đang kể về cái lịch sử của đức tin. 그들은 믿음을 지키기 위해서 고난을 받았습니다. Có nghĩa là những người đó đều là những người chịu khổ nạn vì giữ đức tin của mình. 이런 믿음의 조상들의 이야기를 하면서 히브리서의 편지를 받는 그 수신자들에게 너희도 위로받고 고난을 견뎌라 이 이야기를 하는 거예요. Và kết thúc cái phần mà liệt kê danh sách những tổ phụ đức tin rồi thì tác giả của Hebrew mới nói là anh em cũng hãy chịu sự khổ nạn này và giữ gìn đức tin của mình. 11장에서 이런 믿음의 조상들을 이야기하면서 12장으로 넘어가면 1절에 우리에겐 이런 허다한 증인들이 있다 이렇게 이야기합니다. Sau cái đoạn 11 là các bạn nói về đức tin rồi thì qua đoạn 12 bắt đầu câu số 1 như thế này. Thế thì vì chúng ta được nhiều người chứng kiến vây lấy như đám mây rất lớn. 그러므로 이런 증인들이 있으므로 우리는 예수를 바라보자 이렇게 이야기합니다. Nghĩa là chúng ta có rất là nhiều người cùng chịu sự khổ nạn với mình như thế nên chúng ta hãy nhìn xem trông đợi lên Chúa Giêsu. 네, 2절에 보면 믿음의 주요 또 온전케 하시는 이 예수를 바라보자 이렇게 câu số 2 있죠. nhìn xem Đức Chúa Giêsu là cội rễ và cuối cùng của đức tin. 자, 우리는 예수 그리스도 안에서 우리의 신분이 바뀌었습니다. Và ở trong Chúa Giêsu cái thân phận của chúng ta được thay đổi. 우리의 삶도 바뀌었습니다. Chúng ta sẽ được nhận phần thưởng. 우리는 새 언약의 공동체가 되었습니다. 예수 그리스도 안에서. Ở trong Đấng Christ chúng ta trở thành một cái cộng đồng của giao ước mới. 그렇기 때문에 모든 사람과 화평을 이루고 힘써 거룩한 삶을 추구해야 합니다. Cho nên tất cả anh em hãy theo đuổi một cái đời sống thánh khiết hiệp một. 여러분 모세는 구약의 시내산에서 하나님과 언약을 맺었죠. Mình nhớ là trong tuổi thì Môi-se ở tại núi Sinai ông đã đặt một cái giao ước với Đức Chúa Trời. 그런데 이 히브리서에서는 새 언약의 장소를 이야기하면서 시온산 하늘의 새 예루살렘이라고 그 장소를 이야기합니다. Và ở trong Hebrew đoạn 12 này có đề cập đến núi Sinai, núi Sion là một cái địa điểm mới, một cái địa điểm của giao ước mới. 그리고 마지막 13장에 가면 그러면 이 새 언약의 공동체는 어떻게 살아가야 하나 그 이야기를 합니다. Còn đoạn 13 đoạn cuối cùng của Hebrew thì nói về cái việc như vậy cái cộng đồng của giao ước mới thì phải sống như thế nào. 가장 큰 특징이 지금까지 계속 이야기해왔던 사랑입니다. Và cái đặc trưng lớn nhất mà chúng ta vẫn nói từ cái thời cuộc đến bây giờ đặc trưng của cộng đồng này đó là yêu thương. 구체적으로 어떻게 사랑해야 하는가를 이야기하고 있는데요. 1절에 보면 형제를 사랑하라 이렇게 나옵니다. Rất là nhiều
những cái đặc trưng được liệt kê ra ở đây, nhưng mình thấy đầu tiên đoạn 13 câu số 1 là yêu thương anh em của mình. 그리고 2절에 보면 손님을 대접하라. Câu 2 hãy tiếp khách, hãy tiếp đãi khách đến với mình. 3절에는 갇힌 자, 학대받는 자 이런 사람들을 생각해라. Số 3 hãy nhớ đến những cái người mà đang bị xiềng xích, đang bị ngược đãi. 4절에는 결혼을 귀하게 여기고 다른 짓 하지 마라. Câu 4 hãy xem trọng hôn nhân, đừng có làm ba cái chuyện bậy bạ ngoài hôn nhân. 5절은 돈을 사랑하지 마라. Câu 5 đừng có yêu tiền, đừng tham tiền. 그리고 7절에 가서 믿음의 조상들의 그들의 믿음을 본받아라. Câu 7 hãy học và bắt chước theo đức tin của những vị tổ phụ đức tin. 8절에 가면 그래서 예수 그리스도는 우리가 믿는 예수 그리스도는 어제나 오늘이라 영원히 동일하시다. 그런 말씀을 Câu 8 các để nhấn mạnh với Chúa Giêsu Christ không của ai ngày nay và cho đến đời đời không hề thay đổi. 자, 예수님께서 이렇게 우리를 위해서 피 흘리시면서 제물이 되어 주셨듯이 우리도 그 주님을 위해서 찬송의 제사를 올려드리자. 이렇게 15절에 이야기하죠. Dạ, và trong câu 15 nói là Chúa Giêsu đã đổ huyết ra để trở thành của tế lễ dâng lên cho Đức Chúa Trời thay chúng ta, thì chúng ta cũng hãy trở thành của lễ của sự ngợi khen dâng lên cho Ngài như vậy. 17절에 보면 너희를 인도하는 자들에게 순종하고 복종해라. 라는 말씀이 있습니다. Câu 17 hãy vâng phục hay là vâng lời những cái người mà dẫn dắt lãnh đạo anh em. 말씀을 가르쳐주고 앞에서 이끌어주는 이런 사역자들을 기억하고 그들에게 순종하라는 Dạ, 거예요. có nghĩa là hãy nhớ đến những cái người mà mình gọi là lãnh đạo, những người dẫn dắt đức tin của mình, và hãy vâng lời họ, vâng phục họ. 그러면서 히브리서를 쓴 기자는 18절에 우리를 위해서도 기도해 달라고 하면서 기도를 부탁합니다. Và câu 18 tác giả của Hebrew nói rằng chỉ hãy nhớ đến chúng tôi và cầu nguyện cho chúng tôi nữa. 그리고 마지막 20절에서부터 마지막까지는 이제 마무리 인사하면서 히브리서도 끝이 납니다. Từ câu 20 trở đi là lời chào cuối thư và thư tín Hebrew kết ở đây. 네, 히브리서는 이렇게 구약을 알고 있는 사람, 그런 사람들이 이 편지를 받는다라는 걸 전제로 기록하고 있다는 거 보고 기억하시면서 읽어주시면 되겠습니다. Tóm lại, để mà đọc sách Hebrew thì mọi người cứ nhớ là Hebrew là một sách viết cho người Do Thái, tức là cho những người mà biết rất rõ Kinh Thánh Cựu Ước. 자, 공동서신 8권 중에 공동서신 5권을 지금 우리가 읽었습니다. Như vậy là trong cái nhóm thư tín chung là mình đã nói về 5 thư tín rồi. 남아있는 것이 요한 1, 2, 3서예요. Còn lại là mình còn nhân nhất cho gì nhân 3. 이 요한 1, 2, 3서의 저자는 요한입니다. Và tác giả của thư tín nhân nhất cho gì nhân 3 là sứ đồ Giăng. 요한은 신약 성경에서 5권의 성경을 씁니다. Sứ đồ Giăng thì mình biết là trong Kinh Thánh Tân Ước ông có 5 tác phẩm, không có 5 quyển sách. 뭐를 썼을까요? Cái gì vậy? Bộ cực, 요한 복음, Tin lành Giăng, cái gì nhân 3, 2, 3, 그리고 요한 요한 계시록 và Khải Huyền. 이렇게 5권을 쓴 사람이 사도 요한입니다. Và sứ đồ Giăng là người 요한일서를 이해하기 위해서는 요한일서를 쓴 저자인 사도 요한에 대해서 좀 알아야 됩니다. mà để muốn hiểu cái sách thư tín Giăng nhất á, thì mình phải tìm hiểu cái tác giả của nó, đó là sứ đồ Giăng. 사복음서에 보면 이 요한의 별명이 기록되어 있어요. Ở trong cuốn sách Phúc Âm có một chỗ viết về cái biệt danh của cái ông sứ đồ Giăng này. 혹시 기억하고 계시는 분 계실까요? Ai biết biệt danh của Giăng trong sách cuốn sách Phúc Âm? Giăng má. Bồ má. 보아네. 보아네. 올해의 아들, 천년의 아들. 요한의 별명이었어요. Con trai của sắp xếp. 그만큼 요한이 성격이 급한 그런 사람이었다는 거예요. Tại sao lại đặt cái tên của ông như vậy? Tại vì nói đến cái việc mà cái tên của ông nó tên la, không có gì sắp xếp vậy đó. Đúng. 여러분 그거 기억나시나요? 예수님이 십자가를 지고 초막절에 예루살렘으로 가실 때 사마리아를 거쳐가기로 했죠. Mọi người có nhớ là cái lúc mà cái lần cuối cùng Chúa Giêsu đi từ Galilee đi về Jerusalem mà rồi lên thập tự giá thì đi ngang qua Samari. 그때 사마리아 사람들이 예수님의 일행들을 외면했어요. Thì mình nhớ là cái lần này thì người Samari không có đón tiếp Chúa. 그때 요한 성격 급한 요한이 예수님께 이렇게 말을 하죠. Thì ông Giăng ông mới nói với Chúa thế này: 주님 하늘에서 불이 내려오게 해서 이 사마리아를 확 불태워버릴까요? 그렇게 얘기합니다. Chúa ơi, hay đâu mấy là mình gọi lửa từ trời xuống mình thiêu hết đi.
그렇게 성격이 급했던 급하고 화도 잘 냈던 이 요한이 요한 1서, 2서, 3서를 쓸 이 무렵에는 별명이 바뀌었어요. Dạ, một người nóng tính, một người rất là gắt gáp, có tính cách rất là gắt gáp như sứ đồ Giăng này. Khi mà ông viết danh nhất trên gì Giăng 3 xong á, thì ông đã được đổi cho một cái biệt danh khác. 여러분이 말씀하신 대로 사랑의 사도로 변한 겁니다. Và ông lúc này sau khi viết xong 3 thư tín này, ông mới được gọi là sứ đồ của tình yêu thương. 왜 요한을 사랑의 사도라고 하냐면 요한이 남긴 요한복음이나 요한일기 3서를 읽어보면 사랑에 대해서 요한이 그렇게 많이 이야기하고 있어요. Lý do là bởi vì trong những cái tác phẩm mà ông để lại này á, mình thấy là sứ đồ Giăng ông để lại rất nhiều những cái nội dung liên quan đến tình yêu thương. 요한 1서, 2서, 3서도 다 하나님은 사랑이시다 이런 이야기를 Và 합니다. thật ra cái Giăng 3 cái chủ đề chính của nó là Đức Chúa Trời là tình yêu thương. 자, 요한 1, 2, 3서 내용으로 들어가 보겠습니다. Bây giờ chúng ta vào nội dung của Giăng nhất trên gì Giăng 3. 요한이 요한 1서를 쓸 때, 자 여기 표를 보시면 지금 바울도 죽고 베드로도 죽고 모든 사람들이 다 죽었어요. Dạ. 요한만 남아 있습니다. Mọi người nhìn giúp tôi cái niên đại cái thời gian mà Giăng nhất trên gì Giăng 3 được viết nha. Mọi người nhìn nào, Phaolô đã chết, Phi-e-rơ đã chết, phần lớn các sứ đồ trong thời kỳ của Chúa Giêsu đã tụt đạo hết rồi. 예수님의 제자 중에 가장 오래 살았던 사람이 요한이에요. Thì cái người môn đồ mà sống lâu nhất trong cái môn đồ của Chúa Giêsu là Giăng. 예수님의 12제자 중에 제일 먼저 순교한 사람도 요한의 형제 야고보고 제일 오래 사는 사람도 야고보와 형제인 요한인 거예요. Mình thấy được một điều rất là thú vị là Chúa Giêsu trong cái môn đồ của Ngài có 2 con trai CBD. Thì một người con trai là Gia-cơ là cái người tụng đạo đầu tiên nhất trong 12 môn đồ. Còn cái người còn sống lại cuối cùng nhất là Giăng. Hai anh em chia ra một người đầu, một người cuối. 자, 어쨌든 다른 사도들 다 죽고 요한이 남아있는 이 요한 1서를 쓸 때 이때의 교회의 분위기가 어땠냐면 영지주의자라는 이단들이 활동을 하고 있었습니다. Và cái bối cảnh của hội thánh, của các hội thánh trong cái thời kỳ này, thời kỳ mà Giăng ông viết 3 cái thư tín này, đó là lúc đó có một cái tà giáo đang lan truyền trong hội thánh, đó là thuyết ngộ đạo. 이 영지주의는 좀 복잡하고 할 얘기가 많은데 쉽게 얘기해서 영은 좋은 것이고 육체는 안 좋은 것이다 이렇게 생각하는 사람들이었어요. Thì có rất là nhiều thứ để mà giải thích về cái thuyết ngộ đạo này, nhưng mà tóm lại đơn giản đó là mấy người đó họ xem cái thể xác này, mọi thứ liên quan đến xác thịt đều là ác, đều là không tốt, còn tất cả mọi thứ liên quan đến phần linh á đều là tốt. 그런데 예수님의 제자들이 전한 복음은 예수님의 육체가 부활했다라는 거였어요. Mà trong phúc âm mà các môn đồ của Chúa Giêsu đang giảng mà có cái phần là Chúa Giêsu Ngài đã chết và Ngài đã phục sinh sống lại trong thân thể. 그러니까 영지주의자들 입장에서는 아니 이 육체가 다시 살아났다고 해서 그게 뭐가 그렇게 중요하냐, 육체는 중요한 게 아닌데 이렇게 생각을 하는 거였어요. Thì cái chỗ này là cái chỗ đụng độ với mấy ông thuyết ngộ đạo này, tại vì mấy ông không, tức là cái xác thịt này đối với mấy ông không có quan trọng, cái này phải chết đi, tại sao lại sống lại làm gì? 그래서 요한 1서 1장에 보면 태초부터 있는 생명의 말씀에 관하여 우리가 눈으로 보았고 귀로 들었고 손으로 만져봤다 이렇게 이야기합니다. Cho nên bắt đầu cái lá thư của mình, sứ đồ Giăng nó bắt đầu là đoạn 1 câu 1. Điều có từ trước hết là điều chúng tôi đã nghe, điều mắt chúng tôi đã thấy, điều chúng tôi đã nhắm và tay chúng tôi đã rờ về lời sự sống. 예수님을 말씀이라고 표현하고 있죠. Lời sự sống ở đây là nói về Chúa Giêsu. 이 말씀이 우리에게 나타났다. 1장 2절 이렇게 나와 있죠. Thì ý của Giăng ông muốn nói đó là sự sống, tức là lời sự sống, tức là Chúa Giêsu đã hiện ra với họ, họ đã chứng kiến Ngài. 이분이 하나님의 아들이고 이분이 말씀이고 이분이 빛이고 이분이 진리다. 요한은 이렇게 이야기하고 있는 거예요. Và Giăng khẳng định rằng Ngài là lời sự sống, Ngài là con Đức Chúa Trời, Ngài là sự sáng, Ngài là chân lý. 그래서 이 아들, 하나님의 아들이 진리인 이분을 소유한 사람, 그러한 사람들은 영원한 생명을 소유한 자들이다. 이렇게 이야기합니다. Và cho nên sứ đồ Giăng mới nói tiếp là cho nên những ai mà sở hữu Ngài, tức là có con của Đức Chúa Trời ở trong mình á, thì đã được gọi là những người là có sự sống đời đời. 그러면 이 영원한 생명을 소유한 이런 사람들은 어떻게 살아야 하나? Vậy thì những người mà có sự sống đời đời ở trong mình, tức là có Chúa Giêsu, có Đức Chúa Trời ở trong mình thì phải sống như thế nào? 사랑하면서 살아야 된다는 거예요. Thì điều mà Giăng nhấn mạnh là phải là sống bằng tình yêu thương, phải yêu thương và sống.
사랑의 본체이신 그 하나님을 우리가 반사해내면서 영광해내면서 그렇게 서로 사랑하면서 당신은 나입니다를 실천하면서 우리가 서로 사랑해야 된다. 이게 요한 1서의 내용입니다. Nội dung của Giăng nhất đó là chúng ta phải sống yêu thương nhau, chúng ta phải phản xạ, chúng ta phải thể hiện ra được cái tình yêu, cái sự sống của Đức Chúa Trời. 요한 1서는 누구에게 보내는 편지인지 수신자가 없어요. Thì đặc biệt đó là ở trong Giăng nhất đó, thì mình không có biết được đó là người nhận là ai, tức là đối tượng mà ông viết cho là ai. 그래서 인사하는 것도 없죠. Cho nên là mình không thấy có lời chào luôn, vô nội dung liền. 자, 바로 내용으로 들어갑니다. Rồi mình vào nội dung thì đó là cửa chính là như 자, 그래서 이 요한은 자기가 예수님을 따라다니면서 평생 따라다니면서 보았던 그 예수님의 복음을 지금 이 놀라운 그런데 그 예수가 아주 놀라운 신비한 진리다 그 얘기를 하면서 그걸 가지고 있는 우리가 어떻게 살아가야 하나 그 이야기를 하고 있는 거예요. Thì Giăng cho mình thấy đó là Giêsu tức là lời sự sống mà mặc dù là họ đã sống với Ngài 3 năm ở trên đất, họ chưa biết tất cả mọi việc Ngài làm, nhưng Giăng còn nói rằng ở trong Ngài có một cái chân lý màu nhiệm và chúng ta là những người mang cái chân lý đó, chúng ta là những người nhận cái chân lý đó thì chúng ta phải có một cái cách sống khác với người bình thường. 내 안에 예수님이 계신데 예수님을 내 안에 모시고 있는 자로서 어떤 삶을 살아가야 되나 성도들에게 어떻게 적용할 것인지를 말하고 있는 것이 요한 1서입니다. Giăng nhất nhấn mạnh về cái việc là chúng ta là những người có Chúa Giêsu sống ở trong đời sống của mình thì chúng ta phải sống như thế nào. 자, 설명을 많이 했는데 요한 1서는 이렇게 그냥 쭉 읽기만 해도 되는 책이에요. Thì Giăng nhất nó khá là đơn giản như vậy thôi, mọi người nghe giải thích của tôi và mọi người đọc là sẽ hiểu được. 자, 어려운 내용이 아닙니다. Không có phần nội dung nào là quá khó hiểu hết. 그래서 계속 사랑하라는 이야기가 나오고 새 계명 이야기를 하면서 계속 사랑 이야기만 하고 있는 거예요. Giăng cứ liên tục lặp đi lặp lại hãy yêu thương nhau, rồi ông nhắc đến điều răn mới là gì? Hãy yêu thương nhau. 그러면서 하나님의 아들이신 그 예수 아들을 인정하는 사람, 그 사람이 참된 그리스도인이고 아들을 인정하지 않는 사람들 그들이 적그리스도다 이렇게 이야기합니다. Và ông cũng nói là những ai mà công nhận Chúa Giêsu là Đấng Christ là con của Đức Chúa Trời thì là người của Đức Chúa Trời, nhận sự sống đời đời. Còn những ai mà không có công nhận Ngài là con của Chúa Trời thì không ở trong Ngài và đó là kẻ thù, kẻ chống lại Đấng Christ. 아무튼 요한 1서는 그 전체가 무조건 사랑이야. Tóm lại mình cứ hiểu là Giăng nhất là yêu. 성도 간에도 서로 사랑해야 되고 형제 간에도 사랑해야 된다 그런 Nghĩa là 이야기입니다. tín đồ với nhau phải yêu thương nhau, anh em với nhau phải yêu thương nhau. 네, 3장 18절에 요한 1서에 중요한 구절이 하나 있습니다. Giăng nhất là 3 câu 18, ở đây có một câu quan trọng này. 사랑을 하긴 해야 되는데 우리가 말과 행로만 사랑하지 말고 행함과 진실함으로 하자 그런 말씀이 있죠. Và câu 18 này nói là yêu thương, nhưng mà mình không có được chỉ yêu bằng cái miệng không, tức là không phải chỉ yêu bằng lời nói là cái lưỡi của mình không, nhưng mà phải bằng việc làm và để thật. 4장 7절에도 보면 계속 사랑 이야기를 하죠. Và đến đoạn 4 câu số 7 cũng cứ liên tục lặp đi lặp lại yêu thương. 이 요한 1서를 읽어보면 변화된 요한의 모습을 볼 수 있습니다. Như vậy là mình đọc cái thư này mình sẽ thấy được cái hình ảnh đã được thay đổi, Giăng đã thay đổi rất là nhiều. 계속 사랑 이야기를 하는 사랑의 사도라는 별명을 받을 만큼 계속 사랑 이야기를 하고 있는 그런 요한의 모습을 볼 수 있습니다. Ông nói về tình yêu thương nhiều đến mức mà bị người ta đặt cho cái biệt danh là ông Giăng yêu thương đó. 4장 12절부터 끝까지 보면 계속 우리가 앞에서 다락방 가면 때 이야기했던 아내, 아버지가 내 안에, 내가 아버지 안에, 예수님이 내 안에, 내가 그 안에 했던 것처럼 아내라는 표현이 계속 나오고 있어요. Rồi từ đoạn 4 câu 11 trở đi thì mình thấy là Giăng đang giảng lại cái bài giảng ở trên phòng ca của Chúa Giêsu trước khi mà Chúa chết, là cái nội dung là hãy ở trong ta và ta ở trong các ngươi đó. Giăng cứ lặp đi lặp lại là chúng ta ở trong Chúa, Chúa ở trong chúng ta, Chúa Giêsu ở trong cha, cha ở trong Chúa Giêsu, mà cứ lặp đi lặp lại việc ở trong. 이렇게 하나님의 사랑으로 살아가는 하나님의 자녀들은 이 세상을 이기고도 남는다 이렇게 이야기합니다. Và Giăng nói là những ai mà ở trong Chúa như vậy đó thì sẽ còn lại. 5장 4절 제가 읽어보겠습니다. Đoạn 5 câu số 4. Vì hễ sự gì sanh bởi Đức Chúa Trời thì thắng hơn thế gian, và sự thắng hơn thế gian ấy là đức tin của chúng ta.
자, 사랑으로 세상을 이긴다 그런 내용이죠. Dạ, đó là chúng ta dùng tình yêu thương, dùng đức tin để chiến thắng thế gian. 자, 이 요한일서, 요한 3서가 사도 요한이 했던 그런 마지막 설교예요. Danh nhất cái gì danh ba này nó giống như là một cái bài giảng cuối cùng của sứ đồ danh. 요한복음과 비슷하죠. Nó khá là tương tự với Phúc Hồng Danh. 요한복음에서도 새 계명을 너희에게 주노니 서로 사랑해라 그런 걸 기록하고 있잖아요. Mình nhớ là trong Phúc Hồng Danh á, Danh ông có ghi lại cái câu nói của Chúa Giêsu đã ban cho những người một điều răn mới, đó là hãy yêu thương nhau. 우리 하나님은 사랑의 본체이신 분입니다. Đức Chúa Trời của chúng ta là bản thể của tình yêu thương. 이렇게 깊은 하나님의 사랑을 요한이 이야기하고 있는 거예요. Thì giờ đây Danh đang nói về cái tình yêu thương rất là sâu sắc này của Đức Chúa Trời. 요한의 이 요한일서는 한 문장도 버릴 것이 없는 보석 같은 그런 말씀들이에요. Và những cái câu nói của Danh ở trong cái phần nội dung trong bức thư này, người ta nói là nó quý giống như là đá quý vậy đó. Đến mức mà không có bỏ được câu nào, bỏ câu nào cũng uổng hết. 요한이 자주 쓰는 그런 표현들 사랑, 진리, 빛, 영생, 아들, 생명 이런 거 그런 단어들을 기억하시면서 차근차근 요한이 말하는 사랑을 묵상하면서 요한일서 읽어보시면 Và 좋겠습니다. khi mình đọc Danh nhất mọi người cứ để ý ông sử dụng một số những cái từ khóa lặp đi lặp lại ha. Yêu thương, sự sáng, chân lý, sự sống đời đời, sự sống, vân vân, những cái từ như vậy. Và thậm chí cả Phúc Âm Danh cũng như vậy, rất là tương tự nhau như cùng một tác giả. 자, 요한일서는 이렇게 5장으로 되어 있고요. 요한이서로 넘어가겠습니다. Rồi như vậy là Danh nhất có 5 đoạn như vậy, bây giờ mình qua Danh 2. 요한일서는 수신자가 없었죠. 그런데 요한이서는 수신자가 있습니다. Hồi nãy mình có nói là Danh nhất không có người nhận, đúng không ạ? Không biết người nhận là ai, nhưng mà Danh 2 là có người nhận. 이름은 기록되어 있지 않은데 택하심을 받은 부녀와 그의 자녀다 이렇게 나와 있어요. Nhưng mà cũng không có ghi tên cụ thể, chỉ nói là gửi đến một người đàn bà và con gái của bà. 요한이서도 역시 사랑 이야기입니다. Và Danh nhì này cũng là nói về tình yêu thương. 그리고 요한이서에서는 예수께서 육신의 몸으로 이 땅에 온 걸 부인하는 사람들은 적그리스도다. 또 그 이야기를 다시 반복합니다. Và ở trong đây thì Danh lại nhắc lại cái chuyện đó là những ai mà phủ nhận cái việc Chúa Giêsu là con của Chúa Trời thì những kẻ ấy là những kẻ chống lại Đấng Christ. 요한도 거짓 교사나 이단에 대해서 이야기합니다. Và sứ đồ Giăng cũng nhắc đến những giáo sư giả hay là những người mà giảng dạy những cái điều mà gọi là tà giáo. 10절에 보면 그런 사람을 집에 들이지도 말고 인사도 하지 말아라 이렇게 이야기합니다. 10절. Con người Giăng có nói là nếu mà những người như vậy đến với anh em á, thì đừng có rước họ vào nhà, cũng đừng có chào hỏi gì hết, tức là gặp tà giáo là chạy. 이런 거짓 교사나 이단들에 대해서 아주 단호하게 끊어버리라. 요한은 이렇게 이야기하죠. Giăng nói đối với mình là tà giáo là mình không có chào hỏi, không có tranh cãi, không có biện luận vậy đó, gặp là cắt. 자, 요한 3서도 수신자가 있습니다. Rồi Giăng 3 cũng có người nhận. 사랑하는 가이오에게 이 글을 쓴다라고 되어 있어요. Và trưởng lão đặt cho Gai-út là người yêu dấu. 성경에 가이오라는 사람이 여러 번 나오는데 여기 요한 3서에 나오는 가이오는 어떤 가이오를 나타내는지는 잘 몰라요. Ở trong cái thánh của mình thì có vài người tên là Gai-út, chứ không phải một người. Nhưng mà ông Gai-út ở trong Giăng 3 này là ông Gai-út nào thì mình không biết được. 우리가 다른 사람을 축복할 때 많이 쓰는 그 성경 구절이 요한 3서 2절입니다. Và cái câu Kinh Thánh là chúng ta rất hay dùng để chúc phúc cho người khác hay cầu nguyện cho người khác, đó chính là trong câu 2 của phần Giăng 3 này. 2절 한번 읽어주세요. Và chúng ta đọc ha: hỡi kẻ rất yêu dấu, tôi cầu nguyện cho anh được thịnh vượng trong mọi sự và được khỏe mạnh phần xác anh, cũng như đã được thịnh vượng về phần linh hồn anh vậy. 자, 요한 3서에 등장하는 사람이 2명 있어요. Ở trong Giăng 3 này có 2 nhân vật xuất hiện. 디오드레베라는 사람이 있습니다. 9절. Một người tên là câu số 9 Diotrephes. 이 사람은 사역을 하는 요한의 일행을 받아들이지 않은 악한 사람으로 기록되어 있습니다. Diotrephes ở đây xuất hiện với tư cách là một kẻ phản diện ha, là một người không có tốt, một người không có kiên trì cái công tác của dân. 12절에 보면 데메드리오라는 사람이 나오는데 이 사람은 좋은 사람으로 나오고 있습니다. Còn câu 12 có một người tên là Demetrius, thì cái ông Demetrius này lại xuất hiện với tư cách là một nhân vật hiền hay nhân vật thiện. 자, 요한 2서나 요한 3서, 요한 2서 12절, 요한 3서 14절을 보면
요한은 이렇게 이야기합니다. 얼굴을 보고 말하고 싶다. 이렇게 얘기합니다. Ở trong gian 2 câu 12 và gian 3 câu 14, sứ đồ Giăng ông đều dùng cái cách nói đó là tôi muốn được gặp mặt anh em để nói chuyện hơn là viết thư cho anh em. 요한과 바울이 조금 다른 걸 볼 수 있죠. Mình có thể thấy được là Giăng với Phaolô có hơi khác nhau ở chỗ này. 바울은 글이 강했잖아요. 말로 직접 만나서 하는 것보다 글이 강했습니다. Mà biết ông Phaolô ông có cái đặc trưng là ông viết thư rất giỏi, ông viết thì rất mạnh bạo, nhưng mà đến khi mà gặp mặt thì ông nói không có ra lời đó. 그런데 요한은 얼굴 보고 말하고 싶다 그래요. Nhưng mà Giăng ở đây thì sao ạ? Ông không có thích viết, ông viết ngắn ngủi, mọi người thấy ông viết dài dòng và ông thích được gặp nói chuyện hơn. 바울하고 요한하고 서로 성격이 다른 걸 알 수가 Thì 있죠. mình có thể biết được cái tính cách của Giăng với Phaolô là khác nhau như thế. Ông Phaolô viết một lúc 10 mấy đoạn, ông Giăng viết câu đoạn. 자, 이렇게 공동서신 8권을 마치고 이제 성경의 마지막 성경 요한계시록으로 가겠습니다. Như vậy là mình xong những cái thư tín chung, mình còn có một sách duy nhất thôi, đó là 성경의 마지막 책이죠. sách cuối cùng của Kinh Thánh chúng ta. 자, 요한이 지금 요한계시록을 쓰고 있는 이때는 로마 시대 때 전 세계로 교회가 확장되고 있을 때입니다. Cái thời điểm mà Giăng viết sách Hải Huyền này là cái lúc mà dưới cái sự cai trị của đế quốc La Mã thì hội thánh đã lan rộng ra toàn thế giới rồi. 교회가 점점점 확장됨과 동시에 교회를 핍박하는 그 강도도 점점 세지는 그런 때였어요. Nhưng mà đó là cũng có thời điểm mà hội thánh càng lan rộng ra thì cái sự bắt bớ dành cho hội thánh nó càng gia tăng cường độ. 그 당시 그리스도인들은 신앙을 지키기가 참 힘든 그런 세상이었습니다. Đó là một cái thời kỳ mà cơ đốc nhân để giữ đức tin của mình thì gặp rất là nhiều khó khăn và bắt bớ. 그렇게 신앙생활하기가 쉽지 않은 그런 때에 예수님이 요한에게 나타나신 거예요. Thì khi mà trong cái giai đoạn mà cơ đốc nhân bị bắt bớ dữ dội như vậy thì Đức Chúa Trời hiện ra bày tỏ một sự hiện thánh cho Giăng. 나타나신 이유가 뭐겠어요? Mọi người nghĩ là lý do tại sao Đức Chúa Trời lại hiện ra với Giăng trong giai đoạn này? 힘들게 신앙생활하고 있는 그 그리스도인들을 위로하기 위해서 예수님이 나타나신 겁니다. Mục đích chính là để an ủi tất cả những cơ đốc nhân đang ở trong cái sự bắt bớ rất là dữ dội đó. 요한이 요한계시록을 쓸 이때 로마의 황제는 도미티아누스 황제 때였습니다. 도미티아누스, Thì cái vị hoàng đế mà đang cai trị đế quốc La Mã cái lúc mà ông Giăng ổng nhận được sự hiện thấy này á tên là Domitianus. 로마의 황제들 중에는 기독교를 핍박했던 10명의 황제가 있습니다. Ở trong lịch sử của đế quốc La Mã có 10 ông hoàng đế bắt bớ Tin lành và là Cơ đốc giáo. 그 중에 첫 번째가 베드로가 순교하고 바울이 순교하게 했던 네로 황제였고요. Đầu tiên là mình biết là ông gọi là ông Nero ha. Ông hoàng đế Nero là cái người mà đã Phaolô tụng đạo, là Phaolô tụng đạo là người Nero. 두 번째가 지금 요한 시대의 도미티안 황제입니다. Và cái người thứ hai chính là cái ông Domitianus vào cái thời mà Giăng bị ở đảo Mắt đầy Giăng ra đảo Patmos và Giăng viết cái sách Hải Huyền này. 이 도미티안 황제는 사람들에게 주장한 게 있었어요. Đối với ông Domitianus này thì ông ta có một cái chủ trương. 로마의 황제는 신과 같은 존재다. Đó là ông ta khẳng định rằng hoàng đế La Mã là thần. 그러니 모두 황제를 숭배하도록 해라 하는 황제 숭배 사상을 강요했습니다. Cho nên là ông ta nói không có cần cái thờ gì đó, đi thờ các hoàng đế La Mã là được. Và ông ta biến cái chuyện mà thờ hoàng đế để trở thành một cái tôn giáo luôn. 이 황제 숭배 사상에 제일 말을 안 듣는 사람들이 기독교인이었어요. Và những người đầu tiên mà gọi là phản đối cái tư tưởng gọi là thờ hoàng đế này chính là các cơ đốc nhân. 기독교인들은 유일하신 하나님만 섬겨야 되는데 사람 황제를 속일 수가 없잖아요. Rõ ràng cơ đốc nhân đối với cơ đốc nhân thì chỉ có thờ lại một mình Đức Chúa Trời mà thôi, không thể nào mà thờ lại với ông hoàng đế này được. 그래서 기독교에 대한 핍박이 더 심했습니다. Cho nên là sự bắt bớ dành cho cơ đốc giáo lại càng kinh khủng hơn nữa. 자, 이런 도미티안 황제 때 이런 교회가 핍박을 받고 있는 이때에 주님께서 요한에게 나타나신 거예요. Thì trong cái lúc mà ông hoàng đế Domitianus này rất là bắt bớ hội thánh của Chúa cơ đốc nhân thì Chúa hiện ra với Giăng để Giăng có một số điều an ủi cho các cơ đốc nhân. 자, 요한은 이때 도미티안 황제 때 에베소에서 목회를 하고 있었습니다. Và cái thời này trước khi bị bắt á, Giăng là đang cai bày đang hầu việc Chúa ở hội thánh Ephesos.
그런데 도미티안 황제가 그때 기독교의 가장 리더격이었던 이 요한을 반모섬으로 유배를 보내게 돼요. Nhưng mà lúc đó á, thì mọi người biết là cái thời của Giăng là mấy ông thời Giăng là chết hết rồi, bây giờ còn có một mình Giăng được xem là cái người lãnh đạo cao nhất và là lâu đời nhất của hội thánh Chúa. Thì ông hoàng đế Domitianus này mới lưu đầy Giăng ra đảo Patmos. 반모섬이 아마 여기쯤인 것 같습니다. Cái đảo Patmos chắc nó nằm đâu đây nè. 반모섬에는 그 당시에 사람이 살고 있지 않는 그런 곳이었어요. Mà cái đảo Patmos thời đó là hầu như không có người sống, là đảo hoang. 죄인들을 그곳에 보내서 돌을 캐게 하고 그런 노동을 시키는 그런 곳이 반모섬이었어요. Chỉ có mấy người mà phạm tội gì đó mà sẽ bị đầy ra ngoài đó để làm gì, để lao động khổ sai, đó là đập đá, được đập đá rồi đi ra ngoài đó đập mấy hòn đá ra để người ta đem về để người ta xây nhà. 그러니까 에베소에서 목회를 하고 있던 이 요한도 황제 숭배 사상의 말을 안 듣고 순종을 안 하니까 반모섬으로 귀환을 보내고 유배를 보낸 거예요. Cho nên ông Giăng này là ông là lãnh đạo của hội thánh, là những người mà chống lại cái lệnh của hoàng đế, cho nên là ông hoàng đế mới cho Giăng đi đập đá luôn. 여러분 요한은 같이 일하던 베드로도 죽었죠, 바울도 죽었죠, 모든 제자들이 죽고 혼자 남아서 얼마나 외롭겠어요. Mọi người tưởng tượng là ông Giăng này ông sống lâu nhưng mà bị cái là rất là đáng thương cho ông, đó là những người thời của ông chết hết, Phi-e-rơ chết rồi, Phaolô chết rồi, mấy người đó họ thuộc đại hết là còn có mình ông thôi. 그런데 이미 요한도 나이가 많아 늙었는데 하루 종일 노동도 해야 되는 반모섬에서 그런 생활을 하고 있었습니다. Nhưng vấn đề là lúc này là Giăng cũng phải 80 tuổi, ông già lắm rồi mà vẫn phải đi đập đá ban ngày, ông phải lao động khổ sai như vậy. 그런 요한에게 예수님이 나타나신 거예요. Thì Chúa Giêsu hiện ra với một Giăng và Giăng ở trong cái tình trạng như vậy. 여러분 요한이 얼마나 보고 싶었던 예수님, 그 예수님이 나타나셨으니까 얼마나 좋았겠어요. Dạ, một Chúa Giêsu mà Giăng luôn luôn mong đợi được gặp Ngài rồi nhớ thương này nọ thì lại xuất hiện ra bây giờ. 그런데 다시 나타나신 예수님은 예전에 공생에 3년 동안 같이 다녔던 그런 예수님의 모습이 아니었어요. Nhưng một điều đáng bất ngờ đó là Chúa Giêsu mà hiện ra với Giăng ở trong sự hiện thấy này lại khác với Chúa Giêsu mà cái người mà Giăng đã cùng ăn cùng ngủ 3 năm với đó. 계시록 1장 13절에 보면 Mình xem đoạn 1 câu 13. 인자 같은 이가 발에 끌리는 옷을 입고 가슴에 금띠를 띠고 cái người mà giống con người đó có mặc áo dài, thắt đai vàng ngang trên ngực. 머리와 톤의 희기가 흰 양털 같다. 그러니까 하얀 모습으로 나타난다. Đầu và tóc của người trắng như lông chiên, 눈은 불꽃 같다. trắng như tuyết, mắt như ngọn lửa. 발은 풀무불에 단련된 주석 같고 그의 목소리는 물소리와 같다. Chân như đầu sáng đã luyện trong lò lửa và tiếng như tiếng nước lớn. 그리고 그 오른손에 7개의 별이 있고 입에서 날선 검이 나오고 얼굴은 해처럼 밝게 빛나고 있었다. 이렇게 예수님의 모습을 표현하고 있습니다. Tay hữu người cầm 7 ngôi sao, miệng thò ra thanh gương nhọn 2 lưỡi và mặt như mặt trời khi soi sáng. Hết sức đây là hình ảnh của Chúa Giêsu mà Giăng nhìn thấy. 이런 예수님의 모습을 보고 요한은 두려움에 떨면서 엎드립니다. Và thấy hình ảnh Chúa Giêsu xuất hiện kiểu ông sợ quá, ông sắp tụt mặt xuống đất. 17절에 보면 그래서 내가 그 발 앞에 엎드러져 죽은 자 같이 되었다. 이런 말씀이 나오죠. Câu 17 vừa thấy người cứ ngã xuống chân người như chết. 그런 요한에게 예수님께서 말씀하십니다. Và lúc này Chúa Giêsu phán với Giăng: 내가 이제부터 보여주는 것과 말하는 것을 다 기록을 해라. Đó là từ bây giờ ta cho con thấy cái gì thì con hãy viết hết lại. 그리고 그것은 그 편지를 아시아의 7 교회에게 보내라. Và Chúa bảo là con viết xuống xong rồi con gửi cái bức thư này cho 7 hội thánh ở Tiểu Á. 그 아시아의 7 교회가 11절에 나와 있죠. Và có trong gì đó? 11절. Trong câu 11 của đoạn 1 có xuất hiện tên của 7 hội thánh này. 에베소, 서머나, 버가모, 두아디라, 사데, 빌라델비아, 라오디게라 7 교회에게 보내라고 합니다. Và Ephesos, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardes, Philadelphia và Laodice. 그런데 이 교회는 추상적인 그런 교회가 아니에요. 실제로 존재했던 교회입니다. Nhưng mà 7 cái hội thánh này không phải là 7 hội thánh kiểu tưởng
tượng trưng đâu là 7 hội thánh có thật. 아시아에 있는 교회예요. Hội thánh ở khu vực cõi Asia hay làm sao là mình gọi chữ Á đó. 여러분 지도 기억하고 계시죠? Mọi người nhớ cái bản đồ đúng không ạ? 자, 아시아 안에 있는 7 교회 에베소, Ephesos, 서머나, Smyrna, 버가모, Pergam, 두아디라, Thyatira, 사데, Sardis, 빌라델피아, Philadelphia, 라오디게아. Laodicea. 네, 이렇게 7 교회에게 편지를 보내라고 합니다. Và Chúa bảo gửi bức thư này cho 7 hội thánh này. 자, 그래서 그 교회들에게 보내는 편지의 내용이 2장, 3장이에요. Và nội dung của bức thư này gửi cho 7 hội thánh là trong đoạn 2 và đoạn 3. 이 7개의 교회들 중에는 예수님께 칭찬만 들은 교회도 있고 책망만 들은 교회도 있습니다. Và trong 7 hội thánh này có những hội thánh á, là Chúa khen thôi mà không có chê. Có những hội thánh thì Chúa chê mà Chúa không có khen. 칭찬과 책망을 동시에 들은 교회도 Cũng 있어요. có những hội thánh là Chúa vừa khen vừa chê. 자, 그 내용을 7개 교회에게 주는 말씀을 2장, 3장을 통해서 읽으시면 되고요. Rồi cái nội dung của những bức thư đoạn 2, đoạn 3 mọi người đọc là được ha. 그 다음에 4장과 5장은 Đoạn 4, đoạn 5 요한계시록에서 정말 중요한 그런 구절입니다. là hai cái phần kinh thánh rất quan trọng của sách Khải Huyền. 자, 예수님의 현재 위치를 보여주는 곳이 그 현재 위치를 기록한 것이 4장, 5장이에요. Đoạn 4, đoạn 5 là hai cái đoạn viết và cho chúng ta biết cái vị trí hiện tại của Chúa Giêsu ngài đang ở đâu. 자, 여러분 예수님은 하늘로 올라가셔서 어디에서 뭘 하고 계실까요? Khi mà Chúa Giêsu ngài thăng thiên về trời á, mình có nhớ là Chúa nói là Chúa về đâu không? 하나님 보좌 우편에 앉아 계시면서 우리를 위해서 중보기도 하고 계시죠. Dạ, ngài ngồi bên hữu ngay Đức Chúa Trời và cầu thay cho chúng ta. 그 이야기가 4장과 5장에 기록되어 있습니다. Thì cái nội dung mà mô tả về cái vị trí của Chúa đó là chính là Khải Huyền đoạn 4 và đoạn 5. 이거를 우리가 좀 어려운 말로 고기동로 예수님의 높아지심. Đoạn 4 đoạn 5 ha. Ở đây là mọi người nhớ mà mọi người học thần học nó có những công tác hạ xuống và những công tác nâng lên của Chúa Giêsu không? Thì cái việc mà Chúa ngồi bên hữu ngay Đức Chúa Trời nó nằm trong cái nhóm công tác nâng lên của Chúa Giêsu. Biết con nói không? Không có chưa? 요한계시록의 클라이막스와 같은 그런 장이 4장 5장입니다. Đoạn 4 đoạn 5 nó giống như là đỉnh cao, đỉnh điểm, cái điểm nhấn mạnh nhất của Khải Huyền. 지금까지 구약에서부터 계속 예수님의 모습은 우리 죄를 대신해서 죽는 어린 양의 이미지였죠. Rõ ràng từ trước trong cuốn sách Phúc Âm mô tả về Chúa Giêsu thì cái hình ảnh của Chúa Giêsu giống như là chiên con ha. 그런데 원래 그분은 어디에 계셨냐면 하나님 보좌 우편에 계셨던 그분의 원래 위치였어요. Nhưng mà bây giờ thì ngài đã về bên hữu ngay Đức Chúa Trời và đó mới chính là vị trí vốn có của ngài trước khi ngài giáng thế làm người là ngài vốn là ngồi trên đó. 그래서 원래 그 자리로 돌아가서 앉아 계신 그 예수님의 모습을 기록한 것이 4장, 5장입니다. Thì đoạn 4 đoạn 5 là viết về cái hình ảnh của Chúa Giêsu khi ngài ở cái vị trí vốn có của ngài. 자, 그 다음에는 우리가 요한계시록을 크게 6장에서부터 16장까지를 한 덩어리로 보겠습니다. Sau đó thì mình sẽ qua cái phần tiếp theo là một cái phần rất là lớn của Khải Huyền nha, được phân từ đoạn 6 đến đoạn 16. Cái phần này là một phần, được phân thành một phần ra và mình ra học chung với nhau. 6장에서 16장까지도 읽는데 규칙이 있습니다. Khi mà mình đọc Khải Huyền từ đoạn 6 đến đoạn 16 mình có một cái nguyên tắc. 자, 요한계시록의 몸통 부분을 말하는 게 바로 심판을 이야기합니다. Thì cái phần đoạn từ đoạn 6 đến đoạn 16 là giống như cái phần thân của Khải Huyền và nó nói về sự phán xét. 그 심판의 내용이 세 가지가 나오는데 7인, 7나팔, 7대접의 심판을 기록하고 있습니다. Và nó sự phán xét từ đoạn 6 đến đoạn 16 này được chia thành 3 nhóm: ấn phán xét, ống loa phán xét và bát phán xét, bát thịnh nộ đó, bát phán xét. 자, 여러분, 우리가 요한계시록을 어렵다고 생각을 하는데요. 왜 어렵다고 생각을 하냐면 예를 들어서 제가 어젯밤에 꿈을 꾸었습니다. 그 꿈을 꿈꾼 그 내용을 글로 기록을 했어요. 아니면 한국 사람은 눈이 아는데 우리는 눈이 못 봤어요. 그래서 눈이 설명해주면 눈이
người để đi người chúng ta là 아 아니 이거 그렇게 간단하게 yeah. Rồi mọi người thường nói là khải huyền cho nó khó, tại sao là nó khó? Bây giờ mình ví dụ nha, hồi tối qua tôi nằm mơ. 제가 꿈을 꾸었는데 그걸 글로 기록을 했는데 그걸 여러분들이 읽는다고 생각을 해보세요. Mọi người thử tưởng tượng là tôi nằm mơ, xong tôi viết lại cái giấc mơ của tôi kể là trong mơ tôi thấy cái gì, xong tôi đưa cho mọi người đọc. 제가 꾼 꿈을 기록한 거를 여러분이 읽으면 그게 무슨 내용인지 이해가 쉽겠어요? Mọi người nghĩ là mọi người có hiểu được là tôi muốn nói cái gì trong cái giấc mơ của tôi không? Mọi người đọc, tôi viết lại, tôi mô tả lại, mọi người có hiểu được không? 좀 어렵겠죠. Chắc chắn là rất là khó hiểu. 요한계시록이 그런 책이에요. Thì khải huyền nó khó là vì như vậy. 요한이 자기가 본 거를 글로 기록해놨는데 그걸 우리가 읽으니까 이게 무슨 내용이지 하고 어렵다고 느끼는 겁니다. Đơn giản là Chúa Giăng ông thấy một số hình ảnh và ông mới viết lại, mô tả lại cái hình ảnh đó, và vấn đề là mấy cái hình ảnh đó là không là những cái hình ảnh mà con người chưa bao giờ thấy hết trơn á, cho nên ông có mô tả lại cho mình đọc mình cũng không hiểu. 근데 그 내용은 어렵지 않아요. Nhưng mà cái nội dung của nó rất là đơn giản, có gì khó hết. 다 말했듯이 1장에서 예수님이 요한에게 나타났고요. Như hồi nãy tôi đã nói đoạn 1 là Chúa Giêsu hiện ra với Giăng. 2장, 3장은 7 교회에게 보내는 편지입니다. Và 2 đến đoạn 3 là nội dung những bức thư gửi cho 7 hội thánh Tiểu Á. 그 다음에 4장, 5장은 예수님의 현재 위치를 설명해주고 있는 Đoạn 거예요. 4 đoạn 5 là mô tả về cái vị trí hiện tại của Chúa Giêsu. 그 다음 6장에서 16장까지는 심판의 내용을 다루고 있다. Rồi đoạn 6 đến đoạn 16 là nói về sự phán xét. 그뿐만 아니라 그 다음 17장부터 20장까지의 내용도 똑같습니다. Từ đoạn 17 đến đoạn 20 cái nội dung nó vẫn y như vậy. 상징적인 표현들이 많이 나와요. Có rất nhiều những cái hình ảnh tượng trưng. 7이라는 숫자, Con số 7 nè, 또 666이라는 숫자, rồi con số 666 nè, 14만 4천이라는 숫자, rồi con số 144.000 người nè. 거기에다가 7인, 7 나팔, 7 대접 이런 표현들이 나오니까 어렵다고 느껴지는 Rồi 거예요. 7 bát thịnh nộ, rồi 7 tiếng kèn phán xét, rồi 7 cái ấn phán xét. Những cái hình ảnh tượng trưng này nó làm cho mình cảm thấy rất là khó hiểu. 근데 어렵다고 생각하지 마시고 우리가 구약에서 에스겔, 다니엘의 환상들을 읽은 것처럼 요한계시록도 그렇게 읽으시면 됩니다. Nhưng mà mọi người đừng có xem nó là khó, bởi vì ở trong Cựu Ước mình đã từng đọc Daniel, Ezechiel, mấy ổng cũng toàn thấy ra cái sự hiện thấy con thú rồi tự lưng hết mà mình cũng đọc được, thì bây giờ mình cũng đọc được thể hiện thôi. 우리가 창세기에서부터 지금까지 공부해 온 내용 하나님은 왕이시다. 그리고 그분이 이 세상을 다스리신다. Cái nội dung của toàn thể kinh thánh của chúng ta đó là Đức Chúa Trời là vua của thế giới này và đến tận ngày hôm nay Ngài vẫn đang cai trị. 그런데 이 세상의 제국의 왕들이 자기가 진짜 왕인 것처럼 그렇게 큰 소리치고 그랬는데 사실은 결국 하나님이 그들을 심판하시고 하나님의 왕권은 영원히 이어질 것이다. 그 이야기를 성경은 하고 있는 거예요. Dù cho những đế quốc, các vua của các đế quốc trên đất này họ làm như thế thì họ sẽ làm vua và cai trị đến đời đời. Nhưng mà rồi cái quyền cai trị, cái quyền thống trị, cái chủ quyền tuyệt đối vẫn nằm trong tay của Đức Chúa Trời và Ngài sẽ còn cai trị đến đời đời. 이것이 성경의 주제입니다. Đây là chủ đề của kinh thánh. 네, 자 그렇게 6장에서 16장까지 심판의 내용을 읽으시면 되고요. Rồi đoạn 6 đến đoạn 16 mọi người đọc nói giống như là nội dung về sự phán xét thôi. 그 다음 17장부터 20장까지는 Tiếp theo đoạn 17 đến đoạn 20 바벨론, 세상 나라, 세상 제국 멸망한다. 그 이야기입니다. nói về sự diệt vong của Babylon, tức là vương quốc trên thế gian, đất nước của thế gian. 로마의 황제도 망한다는 거예요. Có nghĩa là các hoàng đế La Mã rồi cũng sẽ bị diệt vong. 그러나 메시아는 승리한다. Nhưng mà Đức 예수 Messiah sẽ chiến 그리스도가 thắng. 왕이시다. Chúa Giêsu Christ là vua. 그러니까 이거 구약의 예언과 다를 바 없는 그런 예언입니다. Thì cái lời tiên tri này nó cũng y hệt như cái lời tiên tri của các sách tiên tri trong Cựu Ước mà thôi. 아직 우리에게 이루어지지 않은 것이지 구약의 예언과 똑같은 패턴으로 이 계시록을 기록하고 있습니다. Chỉ là nó chưa có xảy ra nên mình cảm giác là cái chưa xảy ra nó khó hiểu, nhưng mà thật ra nó y hệt như hồi mình học cái sách tiên tri cũng vậy. 계시록에 나오는 바벨론, 이 바벨론은 바알과 아세라, 풍요와 가상과 은행이 그들이 추구하는 그런 사상이었어요. Dạ, Babylon ở trong Khải Huyền này không còn là cái nước Babylon trong lịch sử nữa, nhưng mà đang nói đến các
các nước thế gian, những cái nước thờ Ba Anh và Ác Cập Tê, những cái nước thờ cái thần đa xạ gọi là gì ta, sinh con đẻ cái, thời sống thịnh vượng. 그런데 십자가에서 죽임당하셨던 예수 그리스도, 그가 결국 마지막에 승리를 하게 될 것이고 모든 열방이 그 앞에 와서 엎드려 경배하게 될 것입니다. Nhưng mà rồi thì cuối cùng chỉ có đến Messiah là được giành chiến thắng và tất cả muôn dân muôn nước sẽ phải quỳ gối xuống và thờ lạy Ngài. 그날이 올 때, 그런 승리의 날이 올 때, 큰 창녀와 같은 바벨론이 무너지고 함락하게 될 것입니다. Và khi mà cái ngày lớn và đáng sợ đó đến thì Babylon, tức là người đại con đại dân phụ đó, sẽ bị diệt vong, sẽ bị hư mất đời đời. 세상 나라, 가인 계열, 바벨론, 너도 한순간에 망하게 된다. Hỏi các nước thế gian dòng dõi của Cain, Babylon con đại dân phụ, rồi các ngươi cũng sẽ bị diệt vong mà thôi. 다 망한다, 다 사라진다. 그런 화가 있을 것이다. Sẽ có một cái sự khốn nạn cho các nước thế gian, họ sẽ biến mất, họ sẽ không còn nữa. 자, 이 싸움은 결국 어린 양이신 예수 그리스도가 승리하는 그런 싸움이 될 것이다. Và trận chiến này cuối cùng sẽ là trận chiến mà chiên con của Đức Chúa Trời giành chiến thắng. 왜냐하면 그는 하나님이시기 때문이죠. Bởi vì Ngài là Đức Chúa Trời. 자, 이 세상의 역사는 종말이 오지만 창조주이신 하나님은 영원히 승리할 것입니다. Lịch sử của thế giới này sẽ kết thúc vào cái ngày đó, nhưng mà chiên con của Đức Chúa Trời sẽ chiến thắng đời đời. 그리고 그분이 다스리시는 통치 좌소, 거기가 바로 하나님의 보좌 우편인 겁니다. Và cái nơi mà Ngài sẽ cai trị đó là bên hữu Ngài Đức Chúa Trời. 그리고 17장에서 20장까지 거기에는 어린 양의 혼인잔치 이야기가 또 나옵니다. Và từ đoạn 17 đến đoạn 20 này còn có nội dung về tiệc cưới chiên con. 하얀 말을 타고 그분이 입장을 하시죠. Mình sẽ nhìn thấy hình ảnh chàng rể của chúng ta là Chúa Giêsu Christ cưỡi ngựa trắng đi vào. 여러분, 예수님이 이 땅에 계실 때 십자가 지시로 예루살렘 성에 들어갈 때는 작은 나귀를 타고 들어가셨어요. Mọi người có nhớ là khi Chúa Giêsu Ngài vào thành Jerusalem rồi vào cái ngày lễ của tuần cuối cùng để là Ngài chết á, thì Ngài cưỡi một con lừa con. 그러나 마지막에 그분은 모든 나라와 모든 족속 가운데 하얀 말을 타고 왕의 모습으로 입장을 하실 겁니다. Nhưng mà ngày cuối cùng, khi mà Ngài giành chiến thắng cuối cùng, Ngài sẽ cưỡi ngựa trắng với tư cách là một vị vua chiến thắng khải hoàn tận tệ. 그리고 그분이 1000년 동안 왕 노릇을 하십니다. Và Ngài sẽ cai trị trong 1000 năm bình an. 그분은 하얀 보좌, 보좌 앞에 앉아서 심판을 하십니다. Cuối cùng là Ngài sẽ ngồi ở cái tòa án trắng của Ngài để phán xét. 그분은 재판장이시고 심판주이시기 때문입니다. Vì Ngài là thẩm phán tối cao, Ngài là đấng phán xét muôn dân. 이런 내용들이 20장까지 기록되어 있습니다. Đây là nội dung của Khải Huyền từ đoạn 17 đến 20. 이런 계시록의 흐름을 생각하시면서 읽으시면 계시록이 조금 더 쉽게 읽어지실 겁니다. Mọi người chia Khải Huyền ra từng phần như vậy và mọi người đọc với cái chủ đề chính mà mình đã nắm trong tay thì nó sẽ dễ hiểu hơn. 우리가 점점 나이가 들수록 우리가 점점 성경을 더 많이 읽을수록 그리고 뭐 사랑하는 사람이 우리 곁을 떠나가는 그런 어려움을 겪고 그런 것들을 경험할수록 이 요한계시록의 내용도 점점 깊이 있게 느껴질 겁니다. Khi mà mình càng ngày càng nhiều tuổi hơn, khi mà mình càng ngày càng trải qua nhiều cái sự khổ nạn trên đất này, và khi mà mình càng phải tạm biệt nhiều cái người thân yêu xung quanh mình rời đi trước mình thì mình sẽ càng, khi mà mình đọc cái nội dung của Khải Huyền, mình sẽ càng cảm thấy thấm hơn, thấy nó hay hơn. 그리고 마지막 21장, 22장에는 새 하늘과 새 땅에 대한 이야기를 합니다. Và đoạn 21, đoạn 22 là nội dung về trời mới đất mới. 새 하늘과 새 땅이 등장하는 장면, 이거는 구약에서 에스겔 선지자도 예언했던 내용입니다. Và cái nội dung về trời mới đất mới này là trong Cựu Ước, ở trong sách Ê-xê-chiên đã được nói đến rồi. 에스겔에서 성전이 완성될 것이다 이렇게 예언을 했는데 그 성전이 여기 요한계시록에서 완성되어지는 거예요. Và cái đền thờ mà Ê-xê-chiên nhìn thấy trong sự hiện thấy mà ông viết lại trong chép sách tiên tri của mình thì sẽ được hoàn thành ở trong trời mới và đất mới ở trong đoạn 21, 22 này. 여러분, 요한계시록 어렵지 않아요? Mọi người ơi, Khải Huyền có khó đâu. 우리가 구약에서 읽었던 예언의 내용이고 예수님께서
말씀하셨던 그 예언, 마태복음 24장, 25장에서 했던 그 예언의 내용이 좀 더 자세하게 기록되어 있을 뿐입니다. Nói đi đơn giản là nó viết một cách cụ thể hơn những cái lời tiên tri mà chúng ta đã đọc trong Cựu Ước, cũng như cái lời tiên tri mà Chúa Giêsu đã phán dạy trong Ma-thi-ơ đoạn 24 và đoạn 25 thì nó viết cụ thể hơn một tí thôi. 자, 예수님이 완성하신 그 새하늘과 새 땅에는 선악과는 없고요. 에덴 동산에 있었던 선악과는 없고 대신 생명나무가 있습니다. Thì trong cái trời mới và đất mới là cái vườn Eden mà Đức Chúa Trời phục hồi trở lại đó, thì chỉ có một cái khác cái vườn Eden đầu tiên thôi, đó là không có cái cây biết điều thiện và điều ác, chỉ có cây sự sống thôi. 계시록의 마지막으로 완성될 그 나라와 창세기 앞부분 1장의 내용이 이렇게 연결이 되는 거예요. Và cái phần nội dung cuối cùng của Kinh Thánh là Khải Huyền đoạn 21-22 nó được liên kết với nội dung đầu tiên của Kinh Thánh, đó là Sáng Thế Ký đoạn 1. 이 모든 것을 보여주시고 이걸 기록해서 전하라고 하는 예수님의 말씀에 요한은 엎드려서 이렇게 고백을 하죠. Và khi mà nhận lãnh tất cả những lời này từ Chúa Giêsu và Chúa Giêsu bảo là hãy ghi hết lại và gửi cho các hội thánh đọc á, thì sứ đồ Giăng ông xách mình xuống trước mặt Chúa. 마라나타 주 예수여 어서 오시옵소서. Và ông xách mình xuống, ông nói Maranatha, lạy Chúa Giêsu xin hãy đến. 그게 바로 요한의 마음이었을 Đó 거예요. là tấm lòng của sứ đồ Giăng lúc đó. 여러분 이 베트남에서는 예수님을 믿는 신앙생활을 하기가 어려운 부분이 많이 있나요? Và quý vị hầu vị Chúa, mình tin Chúa ở Việt Nam này gặp rất là nhiều những cái khó khăn đâu mà. 예수 믿는 사람들을 핍박하고 박해하고 예수 믿는다고 손해보는 그런 일들이 있나요? Mình có gặp những cái việc là mình bị bắt bớ, mình bị gọi là người ta gây khó dễ về đức tin của mình, hay là mình bị thiệt hại so với người khác vì đức tin của mình không? 그런데 어려움이 있을지라도 이 당시 요한이 요한계시록을 쓸 때 그 시대만큼 그런 핍박과 그런 고통을 당하고 있지는 않죠. Nhưng mà dù có khó khăn mấy đi nữa thì mình nghĩ là đâu thể nào khó khăn hơn cái thời kỳ của Giăng, đúng không ạ? 우리가 요한계시록을 잘 읽으려면 요한계시록이 가슴에 와서 부딪히려면 그 로마 시대 때 그리스도인들이 당했던 고난과 핍박 이런 것을 먼저 생각해야 요한계시록을 이해하면서 더 가슴 깊이 공감하면서 읽을 수가 있습니다. Nên để mà mọi người có thể hiểu được một cách sâu sắc sách Giăng, sách Khải Huyền á, mọi người sẽ phải hiểu về, nhớ lại, mình nghĩ đến cái hoàn cảnh lúc bây giờ của các cơ đốc nhân, họ đang bị bắt bớ như thế nào, để rồi mình vẫn có thể nhận lại được sự an ủi và cái ý nghĩa thật sự sâu sắc của sách Khải Huyền. 우리가 생명을 다해서 우리의 생명이라고 고백하는 이 예수님을 믿기 위해서 우리는 어떤 고통을 감수하고 있는지 어떤 고난을 참고 인내하고 있는지 그걸 묵상하시면서 요한계시록을 읽어보셨으면 좋겠습니다. Và sau đó là chúng ta sẽ đọc sách Khải Huyền với một cái sự suy gẫm về cái điều mà chúng ta đang phải chịu được vì Chúa Giêsu Christ của chúng ta đến là sự sống của chúng ta. 성경에서는 마지막까지 요한계시록 마지막까지 말씀을 이야기합니다. Và cuối cùng lời của Chúa cuối cùng ở trong Khải Huyền. 이 요한이 받아 적은 이 두루마리의 말씀을 지키고 행하는 자가 듣고 지키고 행하는 자는 복이 있다 이렇게 이야기합니다. Và cho nên có nói là ai mà đọc cái lời này, nghe cái lời này và giữ theo cái lời này sẽ được phước. 말씀으로 이 세상을 창조하시고 말씀으로 이 땅에 오셨던 예수님께서 마지막까지 말씀을 이야기하는 거예요. Có nghĩa là Chúa Giêsu ngài là đấng mà thế gian này tạo dựng nên bởi lời của ngài, và ngài đã đến trên đất và ngài làm ngôi lời, và ngài đã sẽ trở lại với cái là lời của Đức Chúa Trời, ngài đã nói như vậy. 그러니까 여러분 이 말씀 성경을 우리가 읽지 않고 살 수가 있겠습니까? Như vậy thì mình không đọc lời này mình có sống được không ạ? 말씀이 예수님입니다. Chúa Giêsu là ngôi lời, 말씀이 하나님입니다. mà ngôi lời là Đức Chúa Trời. 자, 이렇게 여러분 이 말씀을 붙들고 날마다 말씀을 읽고 붙들고 그리고 내가 깨달은 말씀의 하나님을 다른 사람에게도 전하는 그런 삶을 사시기 바랍니다. Cho nên ao ước là chúng ta sẽ sống một đời sống nắm lấy lời của Chúa, đọc lời Chúa, giữ theo lời Chúa và đồng thời rao giảng lời Chúa cho những người xung quanh của chúng ta. 여러분들이 베트남의 복입니다. Quý vị chính là phước của đất Việt Nam này. 복의 통로로 사용되어지는 여러분 되시기를 저도 같이 기도하겠습니다. Tôi
chính quý vị trở thành những cái ống dẫn phước hạnh cho đất nước Việt Nam. 예, 사복음서부터 요한계시록까지 공부하느라고 수고 많으셨습니다. 네, 수고. Và cảm ơn mọi người vì đã ngồi học với chúng tôi từ cuốn sách phúc âm cho đến sách kẻ huyền giờ này. 기도하고 신약 공부를 다 마치도록 하겠습니다. Chúng ta sẽ cầu nguyện và kết thúc với chương trình học về Tân Ước thì giờ này. 우리를 위해 이 땅에 오셔서 십자가의 제물이 되어주신 예수님, Cảm tạ ơn Chúa Giêsu, Ngài là lời của Đức Chúa Trời, Ngài là của lễ dâng lên Đức Chúa Trời thay cho chúng ta. 그리고 부활하셔서 지금 하나님 보좌 우편에 앉아 계신 예수님, Và Chúa Giêsu là đấng là Chúa phục sinh, là đấng hiện đang ngồi bên hữu ngay Đức Chúa Trời. 지금도 우리를 위해서 중보기도 하고 계시고 우리가 신앙생활하고 있는 우리의 모습들을 다 지켜보고 계시는 예수님, Và Chúa Giêsu là đấng hiện đang vẫn luôn cầu thay cho chúng con và chăm xem đời sống đức tin của chúng con mỗi ngày. 그 예수님이 하나님이셨고 하나님이셨던 그분이 이 땅에 오셔서 우리 위해 돌아가셨음을 믿습니다. Chúng con tin rằng Chúa Giêsu đó chính là Đức Chúa Trời, Ngài đã đến trên thế gian này và chết thay cho chúng con. 이렇게 생명의 주인 되신 예수님을 알고 믿게 해주셔서 감사합니다. Cảm ơn Chúa vì Ngài lựa chọn chúng con trở thành những người nhận biết và tin rằng Ngài chính là Đức Chúa Trời. 우리가 믿고 깨달은 이 예수를 Chúa Giêsu mà chúng con đã nhận biết và tin này 나만 믿고 나만 간직하는 것이 아니라 예수를 모르는 다른 사람에게도 전하는 저희들이 되게 하여 주옵소서. và xin Chúa cho chúng con được giữ cho riêng mình, để chúng con có thể đi ra và nói chia sẻ về Ngài cho những người khác nữa. 바울처럼 땅 끝까지 기회가 될 때마다 주님의 말씀을 증거하는 말씀의 증인이 되게 하여 주옵소서. Xin giúp đỡ để giống như Phaolô chúng con có những cái cơ hội để chúng con có thể đi ra và rao giảng phúc âm của Ngài cho đến cùng trái đất. 그렇게 할 때 살아계신 하나님을 우리가 직접 체험하고 하나님이 우리의 삶을 이끌어 가시고 복 주실 것임을 믿습니다. Chúng con tin rằng Ngài sẽ cho chúng con được kinh nghiệm, Ngài sẽ ban phước trên đời sống của chúng con để chúng con có thể làm được điều đó. 세상의 마지막 때가 왔지만 아직까지 우리에게 해야 할 사명이 있음을 믿습니다. Chúng con tin rằng sự cuối cùng của đất này đang đến gần rồi, nhưng mà chúng con vẫn còn cái sứ mạng còn lại mà mình phải thực hiện. 우리가 이 땅에서 우리의 생명이 다하는 날까지 우리에게 주신 사명 잘 감당하게 하여 주옵소서. Xin Chúa giúp đỡ thêm sức để chúng con có thể hoàn thành tốt sứ mạng của mình cho đến khi mà chúng con rời khỏi đất này. 내가 서 있는 곳 어느 곳에서든지 예수님을 증거하는 증인이 되게 하여 주옵소서. Xin giúp đỡ để chúng con có thể trở thành chứng nhân, làm chứng về Ngài dù chúng con đang ở bất cứ nơi nào trên đất này. 신약 전체를 통해서 또 예수님을 더 깊이 알게 해주셔서 감사합니다. Cảm ơn Chúa vì điều con cho chúng con giúp đỡ chúng con được nhận biết Ngài càng hơn thông qua cái môn học về Tân Ước này. 이 진리의 말씀을 끝까지 붙잡고 승리하는 저희들 되게 하여 Xin 주옵소서. con nắm lấy lời chân lý này cho đến cùng. 우리를 사랑하시는 예수 그리스도의 이름으로 Chúng 기도합니다. con cầu nguyện trong danh của Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘. 여러분 수고 많으셨습니다. Xin cảm ơn mọi người rất nhiều.